So our staff here, the physiotherapists, also the nurses, doctors. Yeah. So once again, thank you. And it's your turn now, please. Thank you. Professor Oliver. Thank you. I appreciate to be here. And I want to introduce May because she is my simultaneous translator. Dạ thì hôm nay là giáo sư Oliver rất là hãnh diện và rất là vui vì được ở đây cùng tất cả các bác ạ. Còn em là My, em sẽ là phiên dịch cho bác Oliver. I will speak in short sentences because of the Vietnamese translation. Dạ, thì bác Oliver sẽ nói những câu ngắn để cho em dịch cho thuận tiện cho cả nhà. I'm experienced in lymphology and complete decongestive physiotherapy since 42 years. Dạ thì giáo sư Oliver là đã rất là chuyên trong cái chuyên đề mà điều trị phù nề hệ bạch huyết được 42 năm rồi ạ. And with my company in Germany, under the advice of the health government, we trained 1,000 medical doctors because it's not integrated in the university lymphology. Dạ thì ở Đức là bác đã training cho hơn 1.000 bác sĩ, tại vì cái chuyên đề hệ bạch huyết này là hiện tại là chưa được đưa vào cái chương trình mà học tại đại học mà. And really unbelievable 30,000 of physiotherapists in Germany, Switzerland and Austria. Và cũng hơn 30.000 là các chuyên viên, kỹ thuật viên trị liệu là cũng đã được học về phù nề hệ bạch huyết ở Đức ạ. And you have to realize we have in Germany 2 million patients who diseased at lymphedema. Dạ và chỉ riêng ở Đức thôi á, thì đã có hơn 2 triệu bệnh nhân bị phù nề hệ bạch huyết ạ. Most course, the problem is after radiotherapy and sentinel lymph node takeout and the breast cancer and the prostata cancer. That is the biggest group. But also we have primary lymphedema or other diseases in later time, arterial occlusive diseases or diabetes develops lymphedema in the very end. Dạ thì về cái việc mà phù nề á, thì mình có thể chia ra làm hai. Ví dụ như là phù nề do nguyên phát hoặc là phù nề do thứ cấp, như là sau khi điều trị với phóng xạ hoặc là sau khi điều trị về ung thư vú rồi nạo vét hệ bạch huyết, và cả sau khi điều trị về tiểu đường là mình cũng có thể gặp các cái vấn đề về phù nề liên quan đến hệ bạch huyết ạ. So, yeah, it's on. So, and I was yesterday speaker on the oncology congress here in Ho Chi Minh City, and I told that was really a point of interest for me that 95% of the uptake is going over the lymphatic system, not over the veins. And we know it since 10 years. It's absolutely new. And that increased the importance of the lymphatic system. Dạ thì hôm qua thì bác có trình bày ở trong một cái hội nghị, thì bác nói là hơn 95%, so over 95%. 95% only resorbing over the lymphatic system. That is fluid tissue, the fluid tissue. Yeah. And we have ultrafiltration per day, 5 till 10 liters, and that is 95%. The uptake, the recycling is over the lymphatic. In earlier times, we thought it is resorbed by the veins, but it's wrong. We know it by scientific studies from London, from Germany, and from the United States. Dạ thì dựa vào cái nghiên cứu ở London này, ở Anh này, ở Mỹ, thì hơn 95% cái phần dịch ở trong cơ thể mình á là nó sẽ đi qua hệ bạch huyết, chứ không phải là chỉ đi qua cái hệ tĩnh mạch thôi. And I'm sure it's very interesting for you. Every time when we treat with manual lymph drainage, it's like sport for the lymphatic system. Dạ và bác nói là mỗi khi mà mình điều trị cái liệu pháp mà lưu dẫn hệ bạch huyết, thì bác ví dụ nó giống như là một cái hội thao với cái hệ bạch huyết vậy đó. We are starting at the neck because that is the input, the connection to the venous system. To the venous system. To the venous system. The lymphatic are a recycling system, and they are to the veins connected up to here, angulus venosus, the right and left
venous ankle. Dạ thì cái hệ bạch huyết này là nó đi khắp cơ thể của mình, đi lên đến song song với lại hệ mạch máu đến cái khu vực cổ và đầu của mình luôn. Because to increase the uptake, the lymphatic system is an active pulsation system like heart, systole, diastole. Dạ thì cái hệ bạch huyết là nó di chuyển dựa vào những cái nhịp đập, những cái sự rung chuyển giống như là hệ tim. So the British people 100 years ago spoke about sucking vessels. A minus pressure is going on in the diastole, and therefore edema in the leg or in the arm hasn't any chance when you start the treatment with manual lymph drainage in the center, and therefore the picture here. Center and then step by step, lower leg or the arm. Yeah. Dạ vâng, thì cái hệ bạch huyết là nó đi khắp cơ thể, là ở trong cái phần thân của mình và ra các cái phần tứ chi của mình luôn ạ. And what is really very interesting, 90% of the uptake is over the skin, epiphyseal. It's no deep pressure, and therefore manual lymph drainage is very skinny. It's on the surface of the skin. Dạ, và bác nói là cái phần mà điều trị mà lưu dẫn hoặc là thoát dịch hệ bạch huyết thì mình có thể điều trị trực tiếp ở trên da, tại vì nó nằm rất là mỏng và gần với lại cái da của mình chứ nó không hề nằm sâu bên trong, cho nên mình dùng tay làm điều trị ở bên ngoài là đều có thể tác động được tới hệ bạch huyết ạ. And if you have to take out 2 or 3 lymph nodes by sentinel lymph node biopsy. Dạ, ví dụ như mình phải điều trị phẫu thuật lấy đi một số những cái nốt bạch huyết ở vùng nách. And afterwards, you with the radiotherapy, you are forced to make a radiotherapy afterwards. Và sau đó là còn phải điều trị về xạ trị ở vùng nách nữa. In Germany, you have 20% of the patients who has a blockage here in this region, in the arm and in the breast quadrant. Dạ, và ở Đức thì hơn 20% bệnh nhân á là đều bị nghẽn ở cái khu vực mà ngực và là cánh tay ạ. So, therefore, secondary lymphedema of the arm is not really correct. It is integrating also sometimes the breast and the backside also. Dạ, và các cái việc mà phù nề hệ bạch huyết do cái nguyên nhân thứ cấp sau điều trị á, thì nó có thể thể hiện ở việc là mình bị ở đằng trước ngực và cả đằng sau lưng của cái vùng tứ thân ngực luôn ạ. Here at the picture on the screen, you see the annulus venosus on the right and the left side. Ankle, you see here. Dạ, và ở trên màn hình là chúng ta có thể thấy hình thì bác đã chia sẵn về các cái khung hệ bạch huyết nằm ở phần ngực và cả phần lưng ạ. And this T-shirt I produced for Cairo because I did the course for physiotherapists and medical doctors in Cairo half a year ago. And I do anatomy in vivo, anatomy live paintings. Dạ, và thông thường để mà giải thích cho cái model ngày hôm nay á, là thông thường khi mà bác training cho các bác sĩ về cái giải phẫu chức năng của hệ bạch huyết thì bác sẽ vẽ trực tiếp lên người luôn ạ. But in a Muslim country, it's not possible, of course. So I produced this T-shirt. Dạ, và ở các nước giống như là về Hồi giáo á, thì họ không có thoải mái với cái việc mà lộ thân thể, cho nên thành ra bác mới vẽ lên trên áo và quần như thế này ạ. Yeah. So next step, what's going on because manual lymph drainage is only one part of the complete decongestive physiotherapy. It's a synergy between several methods. Add something. Dạ rồi, thì cái liệu pháp lưu dẫn hệ bạch huyết mình gọi tắt là MLD, nó sẽ là một nhánh trong cái việc mà thoát dịch hoàn chỉnh cho hệ bạch huyết thì mình sẽ gọi tắt là CDT ạ. The decongestive phase took normally 2 weeks daily training. For the therapist. For the therapist, for the physiotherapy. It is need daily management with manual lymph drainage and compression, bandages and skin care and exercises in compression and management. You see here in this, that is the decongestive phase of the Yes, CDT. for the patient. Yeah, Yes. for the patient. Okay, yeah. understand.
Dạ rồi, thì giáo sư Oliver cho biết là đối với cái liệu pháp thoát dịch hoàn chỉnh CDT thì thông thường là mình sẽ thực hiện trên một cái bệnh nhân bị phù nề hệ bạch huyết mỗi ngày trong vòng 2 tuần để mà hoàn thành cái giai đoạn gọi là thoát dịch hoàn chỉnh CDT ạ. Only in this synergy is CDT is successful. In the synergy. In the synergy to come together with all these trainings. So we are in 2 weeks, we are absolutely successful. Dạ, và để mà có cái sự gọi là hoàn thành và hiệu quả nhất của cái quá trình điều trị thoát dịch hoàn chỉnh trong 2 tuần này thì nó sẽ cần kết hợp một số cái phương pháp nhất định nữa. Ví dụ như là băng nén và việc mà bệnh nhân là phải tập luyện với băng nén theo cái sự chỉ định của bác sĩ, bao gồm nhiều bước để mà hoàn thành cái quá trình 2 tuần thoát dịch hoàn chỉnh này ạ. And probably you are a little bit astonished about that we have this systematic skin care included because the lymphedema patients have a high risk in cellulitis, high fever, bad feeling, and all this. And that would be developing the lymphedema horribly, like elephantiasis. Dạ rồi, và trong cái quá trình điều trị thoát dịch hoàn chỉnh hệ bạch huyết này thì nó cũng bao gồm một bước mà mọi người có thể gọi là mình thấy hơi lạ, là sẽ hướng dẫn cho bệnh nhân cái cách để mà chăm sóc da luôn ạ. Bởi vì khi mà bị phù nề hệ bạch huyết thì cái làn da của bệnh nhân bị ảnh hưởng, nhưng mà nó còn đi kèm một số cái triệu chứng nhất định, ví dụ như là bị sốt cao và các triệu chứng khác nữa ạ. And after these 2 weeks intensive decongestion, we add the maintenance phase, and sometimes there is lymph drainage needed and self-management, of course. And so the patients wear medical stockings. Dạ rồi, và xuyên suốt cái quá trình điều trị 2 tuần liên tục mỗi ngày giữa bác sĩ, kỹ thuật viên và bệnh nhân thì sau đó bệnh nhân sẽ chuyển qua giai đoạn 2 của việc điều trị, đó là duy trì và bảo dưỡng cái kết quả đã nhận được trong cái việc mà điều trị thoát dịch hoàn chỉnh đầu tiên. Thì trong cái việc mà duy trì thì bệnh nhân sẽ được hướng dẫn những cái cách cũng như là cách sử dụng dụng cụ hoặc là cách tập luyện để mà bảo trì, bảo dưỡng cái kết quả mà họ đã đạt được. In Germany, lots of medical doctors make mistake because they are not familiar with lymphology, because they have no education, and then they are prescribing manual lymph drainage as decongestive method in only, nothing else, without compressive bandage and exercises and all the others and self-management. It doesn't work. Dạ, và bác nói là ở Đức thì có nhiều bác sĩ là gặp một cái lỗi, đó là khi mà kê cái liệu pháp điều trị cho những bệnh nhân bị phù nề hệ bạch huyết thì họ chỉ kê đúng một cái phương pháp là thoát dịch dẫn lưu hệ bạch huyết thôi, không bao gồm các cái liệu pháp khác đi kèm, ví dụ như là băng nén và vớ y khoa để nén giảm áp lực cho bệnh nhân và cả những cái bài tập trong khi mang vớ nén nữa. Nếu mà chỉ mà thoát dịch thôi thì cái hiệu quả điều trị sẽ không có lâu dài và hiệu quả cho bệnh nhân, mà nó sẽ phải bao kèm thêm nhiều cái liệu pháp khác cũng đi trong cái quá trình này luôn ạ. So, the first course for complete decongestive physiotherapy, I will do between 6th and 18th February next year in Hanoi. The second course we will do together with Steve and May. We will do here in Ho Chi Minh, but we haven't any date. But we are looking forward. But start is Hanoi, and they are very interested because there is a rehabilitation clinic for oncological patients, and I think it's a challenge for us all. Yes. Dạ, thì ngoài cái hội thảo hiện tại thì sắp tới là giáo sư Oliver cũng trao đổi là vào tháng 2 năm sau là giáo sư cũng sẽ có cái chuyến đi thăm Việt Nam, mà cụ thể là ở Hà Nội, cũng là về chuyên đề về chăm sóc bệnh nhân phù nề hệ bạch huyết, đặc biệt cho tất cả các bác sĩ mà về chuyên khoa ung thư ạ. Và bác nói là cái việc mà chăm sóc phù nề hệ bạch huyết này nó cũng khá là vất vả và rất là challenging, là nó challenge. Yeah. Dạ vâng, rất là thử thách cho tất cả chúng ta ạ. Yes. So, now the next step will be to explain what is going on. How is the therapy by secondary lymphedema at the arm and the breast on the
here on the picture on the left side is working. So you realize the lymphedema you have always here, that is the, so we call it water sheet. There's less of lymphatic system. Less in this area. Less only in this area, and this is overcrowded. That is the problem of the left side lymphedema we have. The left side, okay. Left side. Dạ rồi, bây giờ thì giáo sư Oliver là xin nói rõ hơn một chút xíu về cái sơ đồ hệ bạch huyết của chúng ta ạ. Tại vì bác nói là ở cái thân người chúng ta là chia làm 4 phần, mà đặc biệt là cái phần thân trên bên trái là cái hệ bạch huyết của mình nó bị less crowded. Nó vắng vẻ, nó không có đông cái hệ bạch huyết ở vùng này ạ. Is swollen. Yeah. So we start at the venous ankle, of course, because that is the connection to the vein. Dạ rồi, thì chúng ta sẽ bắt đầu từ trên cái vùng cột sống cổ, thì ở đây là nó có ven rất nhiều ạ. Now that is really very interesting. We have as reaction of the body the construction of lympholymphatic anastomosis. They are connected to the other side. That is a normal reaction of our body. That it is connected both sides for the lymphatic system. Yeah. Yes. So, yeah. Dạ rồi, và cái hệ bạch huyết này á là giữa bên trái và bên phải là nó đều có thông tin và kết nối với nhau ạ. And when your lymph drainage is only spot for this lympholymphatic anastomosis. So I start with the healthy side, axillary on the healthy side, then this triangle. Dạ, và khi mà giáo sư điều trị thì giáo sư sẽ bắt đầu điều trị từ phía bên hệ bạch huyết mà còn hoàn chỉnh, còn khỏe. Yeah. Then I am training specially the water sheet, this less of lymphatic system. I want to activate this lympholymphatic anastomosis. Dạ, tại vì khi mà một bên hệ bạch huyết của chúng ta bị ảnh hưởng á, thì cái bên còn lại là phải làm việc nhiều hơn để mà bù trừ lại. Thì thường đó là giáo sư sẽ luôn làm từ bên khỏe mạnh sang trước ạ. And if you do it diagnostic with indocyanine coming from Japan, you can see the indocyanine is fluorescizing liquid for diagnose. Fluorescizing, it's gleaming. It's a liquid you can diagnose, and you can give a picture of what's going on with the lymphatic. Yeah, you have to inject this indocyanine, and then you see the flow. In Japan. And now all over the world, also in Germany. Dạ, cái phần này hơi y khoa một chút xíu thì em dịch theo hiểu để dạ, thì bác nói là có một cái loại mà mình có thể tiêm vào người để mà kiểm soát các loại dịch dây. Dạ, em mời bác ạ. Yeah. Là có cái thuốc cái màu nó phát quang indocyanine á, thì đây là chứng minh, tức là mình tiêm cái chất đó ở cái bên bệnh á, thì cái chất đó khi mà mình rà bằng cái máy mà phát hiện ra thì thấy rằng là nó đã đi thông qua cái chất màu xanh, nó đi thông qua cái bên đối diện, tức là có sự thông nối, cái chứng minh vậy thôi. Yes, she covered it. She explained. Yes, really, thank you. Come on. And the next step in the treatment is the preparing of the lymphnode inguinals of the groin, lymph nodes of the groin. Dạ, và bước tiếp theo á, sẽ là chuẩn bị điều trị cho những nốt bạch huyết ở vùng khớp háng. So we activate axillo-inguinal anastomosis here to compensate the problem because the axillar is insufficient. Dạ vâng, thì vẫn ở cái ví dụ á, là cái phần bạch huyết ở nách bên trái ha, đang bị tổn thương, thì mình sẽ điều trị dựa vào phần bạch huyết ở nách bên phải và phần bạch huyết ở khớp háng để mà bù trừ cho cái sự thiếu hụt làm việc bạch huyết ở đây ạ. So, and the same procedure we do it on the back side. You see it on the patient I was demonstrating here in the screen. The back side is the same procedure. You realize the pre-treatment is the turning point in the treatment because you, like rush hour in Ho Chi Minh City, you have to look how it works and then you have the reaction.
Dạ, và giống như ở trên một cái hình mẫu của người bệnh nhân ở trên màn hình thì bác nói là khi mà mình điều trị là mình không những mình điều trị mặt trước và cả điều trị mặt sau nữa, thì bác mới lấy ví dụ giống như là ở cái giờ cao điểm ở thành phố Hồ Chí Minh, thì để mà giải quyết được ở những cái điểm ùn tắc giao thông thì mình phải xem ở những cái hướng khác để mà mình giải quyết, để mà bù trừ cho cái chỗ mà mình đang bị thiếu hụt về hệ bạch huyết In these circumstances, it's very important after these pre-treatment and treatment of the arm lymphedema to work with compressive bandage, because then if you do not, you have reflux. Dạ, và rất quan trọng sau khi chúng ta điều trị thoát dịch ở những cái vùng lân cận để mà giúp cho cái vùng này được ổn định hơn, tốt hơn, thì cái phần băng nén ở chi rất là quan trọng để mà giữ được cái kết quả điều trị Because lymphedema is a protein-rich edema. It is a fear of fibrosis and proteoglycans. It's a mixture out of proteins and sugar, and it's very stiff and hard and makes this fibrosis. Dạ, và cái lý do là chúng ta phải làm những cái việc điều trị như vậy để mà tránh cái vùng đó bị xơ hóa Yeah. So, and in this compressive bandage, the patient has to do exercises because then it's powerful. He mobilizes his edema. Dạ, và trong khi là bệnh nhân đang được điều trị bằng cái băng nén giảm áp lực thì họ cũng phải tập những cái bài tập mà được bác sĩ chỉ định trong khi dùng băng nén So, and afterwards, I want to demonstrate some pictures of patients coming from Germany, or this patient is from Armenia, from Yerevan, behind Turkey, because we have developed there a rehabilitation center in the city. Dạ, thì cái hình của bệnh nhân này là một bệnh nhân ở nước Armenia, thì nó ở gần Turkey And you see here in these pictures a patient of mine before the treatment with secondary breast and arm lymphedema, and with compressive bandage, quite comfortable this bandage. It took 2 weeks, and so we realized the decongestive success. Dạ rồi, và ở trên hình đây là hiện tại cũng là một bệnh nhân của giáo sư Oliver, thì cô cũng bị phù nề hệ bạch huyết sau cái phẫu thuật ngực. Thì đây những cái băng như vậy nè, mình nhìn như vậy thôi chứ bác nói là cũng rất là thoải mái, không gây khó chịu cho bệnh nhân mấy And for conservation, this result, you see and realize there is, after the decongestive phase, a elastic insufficiency, and therefore medical stockings are needed. Dạ rồi, và khi mà bị phù nề như vậy thì cái độ đàn hồi của da của bệnh nhân sẽ bị ảnh hưởng rất là nhiều. Thành ra sau khi mà điều trị thoát dịch và lưu dẫn hịch dịch thì bệnh nhân sẽ phải dùng những cái băng nén hoặc là vớ nén y khoa để mà giữ cái hiệu quả điều trị, cũng giống như là hỗ trợ cho về cái sự đàn hồi của da của bệnh nhân And under outpatient conditions, or also in clinical conditions in Germany, it's very common to integrate the intermittent compressive chambers, how like you see here on Steve, the compression system. Dạ, và một cái liệu pháp nữa cũng giúp đỡ rất là nhiều cho những cái vấn đề về phù nề, đó chính là cái máy IPC, gọi là máy khí nén trị liệu mà bác sĩ Steve đang sử dụng So, in addition to manual lymph drainage and complete decongestive physiotherapies, this machine makes a high pressure in the lower leg, a middle pressure in this area and the knee, and low pressure here. There are 12 chambers, and so for accompany this decongestive progress, or when in long term in the maintenance phase, sometimes it's important for the patient, and therefore it's normal that patients has this machine at home. Dạ rồi, thì máy nén trị liệu IPC thường sẽ được dùng ở giai đoạn 2 của việc điều trị, tức là giai đoạn bảo trì bảo dưỡng cái hiệu quả điều trị thoát dịch hoàn chỉnh của bệnh nhân. Thì ở cái máy này thì bác trao đổi là thông thường là ở cái phần ngọn nè, là cái lực nó sẽ là mạnh nhất, mạnh vừa, và nó yếu hơn về gần phần thân. But don't
do it with in isolated form. That is very important. Without pre-treatment with manual lymph drainage, you will develop a blockage because it transporting tissue fluid, and if you don't have any preparation with central pre-treatment with manual lymph drainage, you develop problems. Dạ, và đối với máy khí nén trị liệu IPC, mình chỉ dùng ở giai đoạn 2, đó là giai đoạn bảo trì bảo dưỡng cái kết quả của giai đoạn đầu là thoát dịch. Khi mà mình chưa điều trị giai đoạn thoát dịch thì tuyệt đối không được dùng máy này. Nó sẽ là gây tắc nghẽn nặng hơn cho cái hệ bạch huyết của mình nữa. And you see here, this patient, he has nothing, absolutely. Dạ, ở đây thì chúng ta có một bệnh nhân này thì không có bị phù nề. But I told before that lymphedema it develops hyperosclerotic procedures, and therefore uneven surface in intermittent pneumatic compression is really very great to smoothen the lymphedema, because it's more in a liquid form to transport, to increase the uptake. Dạ rồi, và ở cái máy nén này á là giáo sư còn thêm một cái dụng cụ nữa. Thì cái dụng cụ này là nó là một cái mặt phẳng gồ ghề, thì nó sẽ giúp like this helps to mobilize, it makes micro massage in the tissue. Dạ, thì nó là một dạng massage vi mô sâu ở trong các cơ để mà tránh xơ hóa hả? So that is the synergies for the therapist, of course, because a patient can do something for himself or herself. And you see by this healthy Steve, we have the micro massage even by healthy human beings. Yes, it is working by lymphedema. It's enormous. It took 1 week and it's completely. Dạ rồi, bác Steve hiện tại đang làm mẫu á, mặc dù là không có phù nề, nhưng mà giáo sư muốn nhấn mạnh là những cái phần mà massage vi mô như thế này là nó sẽ giúp gọi là thoát dịch cái phần chi cho bệnh nhân rất là tốt. Ví dụ như là 1 tuần sử dụng cái này thôi là cái phần da của bệnh nhân á, sẽ đỡ bị căng tức hơn rất là nhiều. Therefore, it's also very common in Germany or in Europe. It's a product coming from France. Overnight, makes a micro massage, comes in, so it's comfortable. It's small for you, yeah, and it adds. It's for this first decongestive phase. It is a great method to add the effect. Of course, after 2 weeks we have enormous results. Dạ, và đây cũng là một dụng cụ massage vi mô nhưng mà sử dụng cho phần cánh tay ạ. Bác nói là ở Âu hoặc là ở Đức á, là người ta sử dụng những cái dụng cụ như thế này rất là thường xuyên trong việc bảo dưỡng cái kết quả điều trị phù nề hệ bạch huyết. And you see on the screen what in effect that's the secondary lymphedema of the arm. In 2 weeks we have the complete decongestive therapy is finished. Dạ, và ở trên hình đó là một bệnh nhân thực tế của giáo sư Oliver. Thì cái quá trình giữa cái hình trên và hình dưới là việc điều trị thoát dịch hoàn chỉnh trong vòng 2 tuần ạ. And she has problems over 5 years with the secondary arm lymphedema. And after 5 years, she was coming to us to Frankfurt, and we were successful in 2 weeks. You have to imagine what's going on in therapy. Yeah. Dạ, và cô là đã bị phù nề hệ bạch huyết ở cánh tay hơn 5 năm rồi. Nhưng mà khi mà cuối cùng cô đến gặp được giáo sư Oliver để mà điều trị thì chỉ trong 2 tuần thôi là mình đã nhận được kết quả như trên hình ạ. And the other case is a uterus carcinoma, a woman who has developed the secondary lymphedema of the leg, and we decongest her also in 2 weeks. And she can't work before, and now it was okay. She wears compressive stockings and she managed her life. Dạ, và ở hình thứ hai là cũng là một cô bệnh nhân bị phù thứ phát ở phần chân. Thì trước đó là cô gần như là nó ảnh hưởng đến cái vấn đề đi lại của cô ấy. Nhưng mà sau đúng 2 tuần điều trị thoát dịch hoàn chỉnh thì cô đã đi lại và sinh hoạt được bình thường. And probably you think over how it works by secondary lymphedema of the leg.
It is the same procedure because axillary lymph nodes are compensating the problems what we have in the groin or in the abdomen. Dạ, và lúc nãy khi chúng ta nhìn vào mô hình á, chúng ta ví dụ là phần hệ bạch huyết ở nách bên trái bị ảnh hưởng, thành ra phần hệ bạch huyết ở nách bên phải và phần hệ bạch huyết ở vùng háng là phải làm việc bù trừ cho hệ bạch huyết ở nách bên trái. Và khi mà bệnh nhân bị phù nề hệ bạch huyết ở chân là do hệ bạch huyết, một trong những hệ bạch huyết ở vùng khớp háng của họ bị ảnh hưởng, và ngược lại thì mình cũng phải điều trị dựa trên những cái hệ bạch huyết còn lại của cơ thể để mà bù trừ lại cái sự thiếu hụt hệ bạch huyết ở cái vùng bị tổn thương ạ. So, and now I will demonstrate some techniques from manual lymph drainage because we have any patient today. So I start with the pre-treatment. No, that's good. Dạ rồi, thì hiện tại á là giáo sư Oliver muốn là sử dụng một số cái kỹ thuật lưu dẫn hệ bạch huyết ạ. Và bởi vì hôm nay mình không có người mẫu hệ bạch huyết nên bác sẽ sử dụng ở trên cái mô hình quần áo này. Then we mobilize the shoulders. Dạ, Because the angulus venosus and the connection to the lymphatic system is direct behind the clavicula. Dạ rồi, và bác nói là sẽ bắt đầu ở đoạn ở đoạn vai và dưới xương đòn ạ cho cái kỹ thuật này. Then we activate our indirect technique with manual lymph drainage thoracic with duct. That's the main river, the Mekong in the body of the lymphatic system, Mekong, the big river. Dạ, và cái ống lồng ngực thì giáo sư Oliver ví dụ nó giống như là cái sông Mekong ở trong cơ thể của mình. With the diaphragma and the technique in the abdomen, we increase the uptake of the main road of the lymphatics. Dạ, thì cái kỹ thuật này á, là bác sẽ dùng ở phần dưới cơ hoành ở trên vùng bụng của mình để mà gia tăng lưu thông lên trên cái nửa thân trên ạ. And then we activate the axillary lymph nodes, the axilla both sides. Dạ, xong rồi là bác cũng sẽ làm việc dựa trên cái hai hệ bạch huyết ở bên nách. And then we have this internal axillar anastomosis as one of the answers of lymphedema in the leg. The anastomosis, inguinal axilla. For the activate, element. and then, so we develop the reaction. And then afterwards, the comprehensive bandage. So 10 days, the problem is solved. Dạ, thì những cái điểm nốt bạch huyết quan trọng là ở hai bên nách và lại ở bên háng. Hai bên háng thì nó sẽ ảnh hưởng đến sự phù nề ở chân hoặc là sự phù nề ở tay. Thì dựa theo cái nguyên lý mà giáo sư Oliver trao đổi á, thì chỉ cần qua 10 ngày thôi của cái việc mà mình thoát dịch hoàn chỉnh như vậy thì cái sự phù nề ở chi như là tay và chân sẽ được cải thiện rất là đáng kể. A very common problem after breast cancer surgery is the seroma. And if you don't care about the seroma, we often have a developing of lymphedema after 2-3 years. Dạ, và thông thường là sau các cái phẫu thuật mà bảo tồn hoặc là triệt để ở vùng ngực thì sau đó là sẽ có những cái tác dụng phụ giống như là bị phù thanh dịch. And in this patient picture you see, we activate the right side. The seroma was on the left side. And therefore, we have integrated some uneven surface and padding material in the bra. And it took me 5 days to solve the problem with the seroma. Dạ rồi, và ở hình như là các bác sĩ đang thấy là bệnh nhân này là đã điều trị ở bên trái. Và khi mà giáo sư Oliver điều trị về thoát dịch hệ bạch huyết á, thì bác sẽ làm từ bên phải qua, và để mà giải quyết cái phần mà bị phù thanh dịch của bệnh nhân này thì bác nói là chỉ mất 5 ngày thôi để giải quyết phần phù thanh dịch ở những cái vùng da, vùng mô gồ ghề không bằng nhau ạ. Even if you have breast keeping cancer, the breast is still there, and you have an integration of lymphedema in the breast, it's double size or swollen, then you can work with this method to reduce the swelling, the lymphedema in the breast. Very common by sentinel lymph nodes. Left arm lymphedema.
but more breast lymphedema. Dạ, và đối với những cái phẫu thuật mà bảo tồn vú thì vẫn hoàn toàn có thể xuất hiện tình trạng là bị phù ở phần vú thay vì bị phù ở phần tay ạ. Thì cái liệu pháp này là cũng điều trị được cái phần phù nề ở phần vú. Dạ. Người ta tưởng là phải nạo hạch ghê gớm lắm, nạo hết hạch nách thì mới phù, trong khi sinh thiết hạch lính gác sentinel lymph node có chút xíu thôi mà cũng gây phù, nhưng thường phù ở vú chứ nó không phù ở tay. In Germany, we have a Spanish study about this, the La Comba study, who gives this result that when you don't care about seroma, you very often develop after 3-4 years lymphedema. And therefore, we are very busy to look for the seroma that it's resolved. It's the La Comba study coming from Madrid in Spain. So they are studied. Yeah, it's no problem. Like controversial in Spain. In Spain, yeah. So, next step, secondary lymphedema of the head after neck dissection. The surgery has to take out the lymph nodes, of course, and probably afterwards, 6 weeks after the radiotherapy. And most of the patients in the very early days after surgery get a horrible lymphedema in the face. And axillary is compensating this problem. If you increase the activity of axillary, there is no problem from the front side, from the back side. You can treat. It needs around 5 treatments. So the patient goes at home and looks like, and not this swelling face. Dạ rồi, và ở cái bệnh nhân trên hình hiện tại là cô làm một cái phẫu thuật và sau đó sau 6 tuần sau đó là mặt cô cũng bắt đầu bị sưng phù nề do ảnh hưởng của hệ bạch huyết. Thì sau 1 tuần điều trị cái liệu pháp thoát dịch hoàn chỉnh thì cái phần phù nề của cô đã giảm rất là đáng kể ạ. Even primary form of lymphedemas, we in Germany around about 50,000 children, women and men develops primary lymphedema. That's genetically caused lymphedema. Yes. So over 50,000 in 50,000 Germany, yeah. including babies and men and women. It's a chronic disease and it's a bad life. Dạ rồi, còn đối với phù nguyên phát thì về thông số, giáo sư Oliver cho biết là ở tại Đức thôi là hơn 50.000 ca hàng năm, là bao gồm cả em bé và người lớn, cả nam cả nữ là bị phù nguyên phát ạ. Thì cái bệnh phù nguyên phát này là nó thuộc về mãn tính. And so you see, we are starting in very early phase when the doctor has given the diagnosis. So we start the decongestive therapy, and also we advise the parents from the child to add to do manual lymph drainage and compressive on the weekend and all. So it's very intensive system. Dạ rồi, thì đối với những cái trường hợp bị phù nguyên phát mà đặc biệt là ở em bé thì đương nhiên là nên được phát hiện và điều trị càng sớm càng tốt. Ngoài ra bác sĩ và kỹ thuật viên cũng sẽ dạy cho ba mẹ của các em các cái cách để mà mình có thể giúp đỡ và hỗ trợ các em trong việc điều trị tại nhà khi mà không gặp bác sĩ. In very early phases of lymphedema, there is no need after decongestion for medical stockings. In these cases, where it is after 5-6 years we have the diagnosis and then the treatment, the elastic insufficiency is high, and therefore there is compression medical stockings needed, of course. Dạ, thì trong cái giai đoạn đầu của việc bị phù nề hệ bạch huyết, nếu mà mình điều trị với cái phương pháp thoát dịch sớm thì có thể là mình sẽ không cần phải sử dụng vớ nén giảm áp lực. Nhưng tuy nhiên đối với những trường hợp mà đã bị phù nề 3 năm, 5 năm hoặc hơn thì cái việc bắt buộc là phải sử dụng vớ nén y khoa để mà giảm áp lực lên cái độ đàn hồi của da. And therefore you realize this is the point of interest. Early diagnosis and early treatment is needed. Dạ, nên thành ra rất là quan trọng là mình phải được chẩn đoán sớm và được nhận cái sự điều trị đúng cách sớm ạ. So, colleagues of me visit Bangladesh and was working in Bangladesh. We have
This problem we have in Vietnam, filariasis, Bucheria bancrofti, and it is integrating in the lymphatic over the blood system in the lymphatic. It is horrible. I was working in Manaus in Brazil. It's unbelievable. Sometimes they are sitting on the scrotum and both legs are elephantitis. It's horrible. Yeah. And the drug is not the problem. It's cheap. But the treatment when they develop lymphedema is horrible. Yeah. Dạ, và ở trên hình hiện tại là một bệnh nhân ở các vùng giống như là Bangladesh hoặc là Philippines hoặc là Myanmar ở vùng Nam Á, thì họ bị phù nề sau một cái bệnh giun chỉ ạ. Thì bác nói bởi vì ở bên đó thì người ta bác nói là thuốc men không thành vấn đề, quan trọng là cái việc điều trị đúng cách và đúng phương pháp. Mà bác cũng đã có những cái đồng nghiệp đã từng làm việc ở những vùng như thế này, và bản thân bác cũng đã từng đến đây rồi ạ. So we are very happy that we have this problem we haven't in Vietnam. Dạ, và bác rất là vui về cái việc mà bị phù nề bởi vì bệnh rung chỉ này nó không có xuất hiện ở Việt Nam ạ. In the next step, I want to demonstrate a normal compressive bandage, how to cover the lymphedema, and probably Steve or you want to introduce. Yeah. Okay. So we make a little bit and put Dạ ơi. interview. Dạ bác sĩ ơi, bác Steve là muốn hỏi là hiện tại là đây là lần đầu tiên mình sử dụng máy nén trị liệu IPC, thì hiện tại là cái cảm giác của mình thấy như thế nào ạ? Trước tiên là tôi tên Điều và tôi là về vật lý trị liệu. Thì cái cảm nhận cái máy này là đầu tiên là thấy cái máy nén là từ ở cái bàn tay trước là phần xa của chi đó, sau đó nén ngoài vào đến trong, sau đó là nén tới phần nửa thân của bên mà mình điều trị này. Thì hiện tại là không có bị khó gì thì sau khi mà nén xong thì có một khoảng thời gian nghỉ thì cảm giác thì cũng bình thường. Because like the pressure starting from the distal part to the part, and then it have the breaking time between the pulses, so he feels no uncomfortable. And you see, it's the same principle like we was doing the pre-treatment before. It's this triangle, the contralateral, the healthy side, the preparing, and so it's a synergy between this pressure machine and the manual lymph. Dạ, thì hiện tại là cái máy IPC của phần thân này là nó cũng lấy ví dụ theo cái hình tam giác mà như là bác vẽ ở trên cái mô hình theo cái chiều của hệ bạch huyết của mình nè. So I think the next step will be that you have pictures and an idea about the compressive bandage. Is there any question? With this device, so for example, this woman, she has left breast cancer. Is that it? No. Then we have to take the other jacket. That is only for the right arm and breast lymphedema. And for the left side, we have another jacket, of course. Yes, I understand. But if it is only the preparation phase to activate the lymphatic. No. For the preparation, the first thing every time is the manual lymph drainage to increase the uptake. Okay. And yes, to prepare. And then this is only this compressive system is only transporting little bit tissue fluid out of the lower arm and in the upper arm, and the uptake you have to prepare with manual lymph drainage. We have several studies and international studies about this, because if you do it only with the machine, you have a high pressure of lymphatic load in the axillary region where you took out lymph nodes and did the radiotherapy, and so you get lots of problems because you have to prepare, and then it is an additional system. But I think in 80%, machine is not needed. But when the patient has problems and she wants to do it at home and an additional program, then it might be sent, because the machine is not this cheap. It's around about €3,000. Yes, and therefore the main thing is complete contrastive therapy. It's only
synergistic possibility that for self-management, I think. For the And maintenance phase. For the maintenance phase, or for very specialized clinics. Yeah. When we want to establish here a lymphological clinic like Valley Clinic in Germany, so we would take 5 from these machines in addition to our physiotherapy. Cái mình hỏi đó là tại vì mới vào cái lại cho anh này thử liền. Mình không biết là cái này là đang là giai đoạn nào, thì đây là giai đoạn 2. Đầu tiên là vẫn phải làm bằng tay và ngón tay để kích hoạt các cái vùng hạch bạch huyết khác. Mà ông nói là nếu mà sau 2 tuần nó đã dẫn lưu tốt thì chẳng bao giờ cần cái này. Chỉ những trường hợp nặng không giải quyết được bằng cái kia sau 2 tuần á thì mới phải đến trung tâm mà mang cái này để nó đẩy thêm, nó massage đó, nó đẩy thêm thôi. Chứ cái này không có mua về nhà, mắc tiền lắm. Em bổ sung thêm thì cái này là để đặc biệt là đối với những trường hợp mà đã bị lâu rồi đó, thì coi như là có thể là phải sử dụng cái máy này. Đặc biệt là ở phía trong cái mặt các cái áo jacket đồ họ có sử dụng những cái miếng đệm để dùng để massage và tránh cho cái hiện tượng là xơ hóa trên da. Cho nên hồi nãy giờ chúng ta cũng hiểu rằng cái này là ở giai đoạn phía sau. Còn giai đoạn cấp sớm thì thậm chí là chỉ là các cái chuyên viên vật lý trị liệu họ sẽ massage theo các cái lực đồ của bạch huyết. Cho nên cái vai trò của chuyên viên vật lý trị liệu ở những giai đoạn đầu là cần là rất là quan trọng. Và cái điều thứ hai nữa là em cũng nghĩ rằng là hiện nay thì chúng ta phải điều trị càng sớm càng tốt. Đặc biệt là như là các thầy cô các anh chị có thể thấy rằng đối với lại ung thư vú mà mới mổ đó, thì coi như là chúng ta gặp rất là nhiều trường hợp mà là tụ dịch, nhưng mà nó là serotonema. Và serotonema nếu mà chúng ta không có tập vật lý trị liệu, không có massage tốt thì coi như là nó sẽ xơ hóa. Số trường hợp thì nó sẽ xơ hóa, thậm chí là sau khi mà điều trị toàn thân xong chuyển qua xạ trị vẫn còn. Cho nên đó cũng là một trong những vấn đề mà chúng ta có thể là học hỏi rút kinh nghiệm ngay hôm nay. So now we want to make a demonstration what's going on with multi-layer composite bandage, because it's not normal bandage. Sometimes when we have tissue fibrotic procedures, we have to take this uneven surface. Dạ rồi, và bây giờ thì giáo sư Oliver xin được làm mẫu một số những cái kỹ thuật gọi là băng nhiều lớp cho cái trường hợp sau phù nề ạ. Now you have to realize the camera situation, because when you take the right side, there is no possibility, because we are very impressed, but nobody is... Dạ rồi, thì bác sĩ Steve và bác sĩ Thuận sẽ làm mẫu theo hướng camera chiếu ạ. In 90% of the cases, there is a normal multi-layer bandage needed. It's no problem. Every time you have to realize that the circumference is more like a circle, not flat, because then you have high pressure here and no pressure here, and here is the lymphedema. Therefore, we have to patch around the extremity like a circle. That is very important. Dạ vâng, thì giáo sư Oliver cũng cho biết là hơn 90% trường hợp điều trị về phù nề hệ bạch huyết đều cần phải có băng nén để giảm áp lực ạ. Và đây là cách mà nén băng theo hình vòng tròn để không bị tụ áp lực ở bất cứ điểm nào. In the first step, we are looking for the quality of the skin. If you have a dry skin, then you have add moisture cream or without perfume and normal thing, because by bandaging every day, the skin loses water very much. It is getting dry. Dạ rồi, thì bước đầu tiên á, là chúng ta phải kiểm tra cái mật độ da, xem là mật độ da của bệnh nhân hiện tại là có bị khô quá hay là như thế nào không. Nếu mà da bị khô thì mình sẽ phải dưỡng ẩm, và trong cái kem dưỡng ẩm thì không được chứa các chất giống như là nước hoa hay là cồn ạ. And next step is cotton tube for the hygiene of the skin. I put you now the finger bandage. Yeah. That's good. Yes, so now we're gonna apply first. Here you see the skin protection. Dạ, đầu tiên là cái lớp bảo vệ da trước là sẽ làm bằng cotton nè. Yeah, and now we're gonna use a bandage for the hand and finger. Dạ rồi, sau đó là bác Steve sẽ hướng dẫn kỹ thuật băng
cho vùng ngón tay và bàn tay ạ. Đây là cái kỹ thuật băng nhiều lớp để nhằm để tránh cho chúng ta tạo nên một cái áp lực. Nếu mà chúng ta chỉ có băng một lớp mà từ phía ngoài thì nó sẽ có một số các cái đặt bàn tay hoặc các kẽ bàn tay, thì chúng ta sẽ thấy rằng nếu mà chúng ta chỉ có băng ở ngoài không thì coi như là cái áp lực nó phía trong kẽ bàn tay cũng như một số các cái mô của lòng bàn tay và mu bàn tay nó sẽ không có nhận được cái sự ép của cái áp lực này. So, because that is very important, because the famous diagnosed sign is the thickened skin fold at the toes or the fingers by lymphedema. We call it stammer sign. But you discover lymphedema in earlier times by arm, in the elbow, yeah? Or the pressure feeling in the axilla. But the classic is the stammer sign by lymphedema. But it took 3 or 4 years that you discover because the lymphedema starts proximal and then ends after 4 years distal. Dạ, và đối với cái việc mà phù nề hệ bạch huyết thì thường là nó sẽ xuất hiện ở những cái khu vực mà gần thân trước, xong rồi chuyển qua các khu vực gần chi ạ. So, and it is quite comfortable. It's elastic material. Yeah, it's middle elastic, and therefore for the patient it's comfortable to wear, and only for 2 weeks. It's like you have broken the arm and you have to fixation. It's really a bad situation. And this composite bandage, it's quite more comfortable. And if you have problems as patients, then you can take it off. Yeah, but it's only 10 days needed. So. After, yeah, that is yeah. So, and now we have this procedure in the compressive bandaging. We have high pressure in the lower part, hand and lower arm, and less pressure in the upper arm. And that is this decongestive effect. And therefore you see the synergy. Central pretracheum is sucking minus pressure. And with compressive bandage and exercises, you have high pressure. So low resistant, we have the decongestive effect on the healthy side. Sorry. Dạ rồi, thì cái băng hiện tại ở bên ngoài là nó có một cái độ co giãn nhẹ và nó vẫn để cho bệnh nhân cái sự thoải mái trong việc là cử động và di chuyển. Và trong khi băng, trong trường hợp này là chúng ta đang băng về phần ngón tay và phần bàn tay, thì bệnh nhân sẽ phải xòe cái bàn tay ra. Sau khi mình băng xong là bệnh nhân sẽ kiểm tra lại cái tầm vận động của mình là đã đầy đủ chưa, có bị cản trở, có bị thiếu hụt tầm vận động ở vùng nào hay không. And that is a synthetic padding material, but it is no blockage for the transpiration. That is very important even for Vietnam. Dạ, và Yes. bên trên High temperatures. Dạ, bên trên nữa là chỉ là phần bông thôi ạ, để cho cái phần da của bệnh nhân được thở thoải mái, đặc biệt là trong cái khí hậu điều kiện tại Việt Nam khá nóng và ẩm. So every time we are working with short stretch bandages, because under exercises they increase the pressure enormously, and when you do nothing, it's quite comfortable. Therefore, short stretch bandages, not long stretch bandages. Dạ, và trong khi băng tay, sau khi băng tay thì bệnh nhân sẽ có những cái bài tập nhất định để mà mình tập nữa. Sorry, if you talk. Advertisement for the therapist. I keep this material here. Sorry. So I'm going to leave this material here, but here's a sticker on it. Sticker on it for the shop in Vietnam, shopequa.com. Usually patients can buy themselves.
ordered online, and then the therapist can try to perform the bandaging. It's one of the famous German companies who delivers it around the world. Dạ, thì bác sĩ Steve sẽ xin 1 phút quảng cáo là phần băng này sử dụng rất là thoải mái và cũng rất là dễ mua, rất là tiện cho các bác và bệnh nhân để sử dụng ạ. Này tên của nó là Comfreeland và nó có bán ở shopyquoa.com ạ. And you can wash them hundreds times. There is no problem. It is an investment for the life. Yes. Yeah. Really. Reuse, yes. Dạ, và phần băng này là hoàn toàn có thể được tái sử dụng nhiều lần, mình có thể giặt phơi bằng tay rất là kinh tế và quan trọng. And so Steve has a special technique with a middle pressure. He takes the air with going over the bandages. He is getting the air outside, so he is increase the pressure step by step. Dạ, và đối với cái kỹ thuật băng của bác Steve thì trong mỗi cái lần băng là bác sẽ đều gọi là vũ bỏ hết những cái khí còn tồn đọng để mà cái phần băng của mình được đảm bảo là nó đủ chặt nhưng mà không quá chặt để gây khó chịu cho bệnh nhân. And for the patient, I start every time with a bonsai bandage with only fingers and hands. It's bonsai technique because I want to get the reaction next day. And so the patient is an individual, yeah? And so I have to respect her situation. And after 3-4 times, I develop the management with composite bandage. It is working excellently. Therefore, bonsai technique at first, only the hand, the flow pressure, then step by step looking how it works. Dạ rồi, và thông thường với lúc mà khi mà giáo sư Oliver bắt đầu băng như thế này thì bác sẽ luôn bắt đầu ở khu vực ngón tay và bàn tay, thì kỹ thuật này gọi là kỹ thuật bonsai và sau đó là sẽ dõi theo cái tiếng cái sự theo dõi thêm cái cảm nhận của bệnh nhân, rồi sau đó là bác mới tiếp tục điều trị các phần còn lại trong cái vấn đề gọi là băng y khoa như thế này And when I have done it 3-4 times, I increase the pressure because you have over the day, you have a decongestive effect by compressive bandage, of course, and therefore you have to integrate this knowledge because you have a reaction of the extremity. So in the evening or overnight, the pressure would be too low. So in the morning when a patient is coming, I increase the pressure, yeah, and then in the next morning, patient has to shower and okay, and the next step. And so we have very intensive phase the first 10 days. But so we solve the problem. Dạ, và ở cái phương pháp mà điều trị thoát dịch hoàn chỉnh thì 10 ngày đầu tiên là bệnh nhân sẽ đi cái lịch rất là chặt chẽ, mỗi ngày đều phải đến gặp bác sĩ hoặc là trị liệu viên để mà bác kiểm tra cái áp lực ở tay như thế nào, cái áp lực của cái băng trên tay như thế nào để mà điều chỉnh cho phù hợp. Tại vì bác nói thông thường khi mà buổi chiều hoặc là buổi tối khi mà bệnh nhân ngủ thì cái áp lực, cái áp suất nó sẽ giảm xuống. And if we would have lymphedema in the early phase, like now, he has no lymphedema. So that is absolutely comfortable and nice. If we have patients after 5 years, we have the fibrosclerotic procedure in the tissue, and then we need uneven surface for padding material to include the micromassage effect. Dạ vâng, thì hiện tại là bác Thuận đang làm mẫu là một bệnh nhân phù nề nhưng mà chỉ là giai đoạn đầu thôi, không có nặng, thì mình có thể dùng cái kỹ thuật băng như là bác Steve vừa làm mẫu. Nhưng mà đối với những bệnh nhân mà đã bị phù nề lâu năm rồi là mình phải cần những cái mặt phẳng gồ ghề không bằng nhau như thế này để băng để mà phù hợp hơn và hiệu quả hơn cho những bệnh nhân bị phù nề lâu năm mà. So we will do an interview. How you feel? A little discomfort, Yeah. but actually tight enough, and
Và như vậy thì chúng ta cũng cũng có theo dõi cái kỹ thuật của anh Steve như là một số cái vấn đề lúc mà chúng ta giải thích đó. Thì như vậy thì cái kỹ thuật băng thì nó sẽ có gồm có một cái lớp cái là cái cô tông phía trong cùng, sau đó là một cái lớp gòn lớp bông gòn rất là nhẹ nhẹ lên, và sau đó thì coi như là chúng ta sẽ gòn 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 cái lớp phía hai là sau đó dùng gạt. Thì dùng gạt thì chúng ta sẽ băng từ từ cái tay băng qua các ngón tay lên với sử dụng các lực ép rất là nhẹ, nhưng mà có cảm giác thì sau đó thì Steve băng cái lực ép nó tăng dần từ ngọn chi về gốc chi để nhằm giống như là cái chúng ta sử dụng cái cơ chế dẫn lưu bạch huyết thông thường của chúng ta. So I just wonder in the first 10 day does the patient need to maintain the bandage every day, Yeah. all the day? Yeah. It is over the day, it is reducing the pressure because of your activities. Okay. And therefore, in most of the cases, the patient is able to wear it also overnight and Yeah. have in the morning shower and Shower. then go to the physiotherapist and get the next treatment. And only 10 times, and then you solve the problem. And Okay. therefore, compare it with a fracture. Okay. Fracture is no chronic Yeah. disease. Okay. And everybody would accept the fixation, and composite bandage is even more comfortable. Yeah. And if you don't decongest lymphedema, you have a high risk to develop sarcoma. Yeah, it's a typical lymphangiosarcoma or lymphangiosis carcinomatosa cutis that is even developing when you don't decongest the lymphedema in the chronic form. And therefore, even in the discussion with the insurance, that's the point of importance. It's not only thick the arm, it's a high risk to develop a carcinoma in the lymphedema. Yeah? And therefore you have to get out the lymphedema. Như vậy thì bác sĩ Thuận cũng hỏi ông là như vậy thì chúng ta có cần phải băng này liên tục hay không? Thì đúng là cái câu trả lời trong vòng 10 ngày đầu tiên thì chúng ta cũng sẽ giữ cái băng này liên tục, thậm chí là ngủ qua đêm sáng hôm sau thì chúng ta có thể cởi ra, chúng ta tắm xong rồi chúng ta tới ngay cái chuyên gia vật lý trị liệu để chúng ta làm cái băng trở lại. Một trong những cái vấn đề là đặc biệt đó là nếu mà giả sử như là chúng ta bị phù tây mãn tính, rồi phù tây mãn tính nó có một số trường hợp là nó có hiện tượng sơ hóa cũng như là dày da. Cái phản ứng sơ hóa và dày da hồi nãy giờ thì cô sẽ chưa có làm rõ cho các thầy cô các anh chị. Thì như vậy thì chúng ta sử dụng một cái tấm bảo vệ phía trong, đặc biệt đó là cái này là một cái bandage, một cái miếng băng mà họ có nhét những cái miếng mousse nhỏ chính giữa, và những cái miếng mousse này nó có nhiệm vụ là nó sẽ tạo ra cái tính chất gọi là massage, tránh chèn ép trên toàn bộ cái mặt da, mà nó sẽ có những cái vùng nó không chèn để mà nhằm mục đích là chúng ta sẽ làm giảm cái lực tác động của trên da, tránh là hiện tượng là sơ hóa cũng như là phản ứng mà dày da nhiều hơn nữa. Thì cái băng này là có thể lót mặt trong chỉ cho những bệnh nhân mà coi như là có cái phù mãn tính. And that is the Thuan philosophy coming from France, a very modern style what we have. Dạ thì bác nói là dụng cụ này là đến từ Pháp và bác nói là nhìn rất là modern. So for lymphedema in chronic forms, and therefore the basic is cotton like here, and then we add this micro massage foam on the arm or leg, and then in addition every time a cotton bag, and then we have this middle stretch bandage, and we pull it up to the quadrant. And so for physiotherapists, it's absolutely easy. Looking for the quadrant, quadrant. So that is nice pressure. And then you have a lot of tours in the lower arm or leg, and then less tours in this. And so you have this stepless lower pressure, what is needed. Dạ rồi, và sau đây thì bác muốn nói thêm về cái việc mà băng nén trị liệu cho những trường hợp mà phù nề mà lâu năm rồi, thì mình sẽ phải kết hợp những cái phần mà miếng massage vi mô như thế này ạ. So
we are on this point that of looking for the future, how it would work to give a know-how transfer for Ho Chi Minh City. That is the turning point. If you are interested, we have a special list. You can give us your internet connection. So Steve and me will inform you what's going on. Probably we make a special lymphology conference, or we have over weekend a special complete decongestive physiotherapy training for physiotherapists, or I will arrive for training for medical doctors, because I'm very experienced in Germany, because we trained over 1,000 medical doctors in this stuff of lymphology, because it's not only the lymphedema of the cancer, it's also diabetes, it's peripheral arterial disease. We have chronic venous insufficiency in the later stages. We have a combination to the lymphedema also in the lower leg. And so it is a point of interest. And we have to differentiate to cardiac edema, because cardiac edema is no indication for CTT, it's a contraindication. And so it's for medical doctors, there are lots of information, even to work together with physiotherapists, of course. Yeah. Dạ vâng, và xin phép các thầy cô, các bác và cũng như là các anh chị, nếu mà mình có cần được đào tạo thêm về hệ bạch huyết thì vui lòng cho tiến sĩ cho bác Oliver ở đây là xin tên cũng như là email của mình đăng ký ở trong bảng này ạ. Bởi vì bác nói là cái phần mà điều trị phù nề hệ bạch huyết không chỉ là để giảm thiểu cái sự xơ hóa, sự căng da, sự khó chịu trong cái cử động hàng ngày của bệnh nhân, nhưng mà cũng là để giảm thiểu những cái rủi ro mà bệnh tình tiến triển nặng hơn, ví dụ như là dạ đúng rồi, gọi là biến chứng sau tiểu đường, hoặc là tiến tới những cái ung thư nặng hơn, ví dụ như là ung thư trong niêm mạc, mạch máu, hệ bạch huyết ạ. And probably we have to find out a solution for all the participants who are online connected now. And what I have here is the typical, in English language, the typical anamnesis inspection palpation in lymphology. Why? When I have a new patient, I make a checkup and all the questions, and I was to inform, because I want to give report for my medical doctor who has given the prescribing, the prescribing, and so it is in English for you. Probably you are interested in, and so I have not these lot of copies brought. So it was the summary of the treatment of secondary arm lymphedema, only as a picture. You have it in the on the pictures in the screen. Yeah. Dạ vâng, thì ở đây á, là bác Oliver là có những cái tờ chứa rất là đầy đủ những cái câu hỏi để mà các bác sĩ cũng như là các kỹ thuật viên trị liệu có thể theo dõi cái tiến trình của bệnh nhân, cũng giống như là lịch sử bệnh lý của bệnh nhân trước đây ạ. Thì cái bảng này rất là đầy đủ các câu hỏi từ đầu tới cuối và từ nhẹ tới nặng luôn, nên mình có thể tham khảo thêm ở đây ạ. Và ở đây là bác cũng có thêm về cái hình của cái tam giác điều trị lúc nãy, về cái việc mà điều trị hệ bạch huyết do phẫu thuật một bên ngực ạ. Xin cảm ơn Dr. Oliver. Dạ vâng, và kết thúc phần trình bày thì giáo sư Oliver muốn hỏi là ở đây là các thầy cô, các bác sĩ cũng như là các anh chị mình có những cái câu hỏi nào cần được đặt ra cho giáo sư Oliver thì mình cứ tự nhiên để mà giáo sư giải đáp cho mình ạ. Dạ. Kính thưa các thầy cô, em là bác sĩ công, học viên cao học, em có 2 câu hỏi. Câu thứ nhất là khi nào thì mình bắt đầu cái điều trị phù do hệ huyết sau phẫu thuật? Các ý mình nói là cái giai đoạn nào của phù thì mình bắt đầu. Câu hỏi thứ hai là cái hiệu quả của phương pháp này kéo dài mỗi cái lần trị liệu là bao nhiêu lâu, và nếu có thì phải làm như thế nào để duy trì kết quả?
Dear Professor Oliver, I have two questions for you. The number one is, when do we start to treatment since the patient have lymphedema after surgery? I mean, 1 week, 2 week, or how the stage we start to treatment lymphedema? And the second question is, how long the effectiveness of this treatment and how to maintain the result? Yeah. We have a study also from Germany, but also from Poland, that is the risk of lymphedema you can reduce when you do after 2-3 days after surgery. You have 4, 5, 6 times manual lymph drainage. The recovering and the answer of the lymphatics is even higher, and the risk of developing lymphedema is lower, and therefore after the wound is okay and you keep distance to the wound, of course, and the small sentinel lymph nodes, you have small scars, it's no real problem with the pre-treatment. So you can reduce the risk of lymphedema, but only treatment, manual lymph drainage, only 5 times. That's sufficient. It's no decongestive phase, it's prevention. Dạ rồi, thì để trả lời cho câu hỏi thì bác Oliver có cho biết là sau khi mà mình phẫu thuật xong á, khi mà cái vết thương ngoài da của mình đã lành rồi thì mình có thể bắt đầu cái liệu pháp không phải là thoát dịch hoàn chỉnh mà chỉ là lưu dẫn hệ bạch huyết để giúp cái phần điều hòa cho tốt, để mà mình tránh bị phù nề hệ bạch huyết. Dạ, tức là không hẳn là đợi phải phù nề lên rồi mình mới điều trị, mà mình có thể điều trị trước để mà giảm thiểu cái nguy cơ bị phù nề ạ. Và and then how long per treatment that is? No, it's only 30 minutes, 5 times 30 minutes manual lymph drainage. In these treatment, what I demonstrated here, it's absolutely sufficient. And then you have 10-20% less risk of developing of lymphedema, because the lymphatic vessel systems is trained. Manual lymph drainage is sport for the lymphatics. Dạ vâng, và sau khi mà mình phẫu thuật xong mà cái vết thương ngoài da của mình lành và mình đi điều trị để mà tránh cái bị phù nề, thì bác nói là chỉ cần 5 lần điều trị, mỗi lần tầm 30 phút thôi là đã hạn chế được từ 10-20% cái rủi ro để mà bị phù nề hệ bạch huyết sau phẫu thuật ạ. Second question. You have a second one. Là how long, ý là effective là bao lâu? How long is the effectiveness of each treatment? Like it lasts 1 day, it lasts 3 days, or it lasts 5 days. When the lymphedema appears, sometimes 10 years later. Yeah, it's unbelievable. You have it in the inner house oncology. You don't realize because you have no contact to the patient. But in the outpatient oncology, they realize the problem because the compensation factor is over years, and so we are getting older, and also this compensation system is getting older, and then sometimes they have a small infection, and then the lymphedema appears, and therefore that is the bad luck with cellulitis. If they have cellulitis, then in most of the cases after they develop the lymphedema, and therefore we are looking for the hygiene and the skin and all this. So it was very much. Dạ, cái câu hỏi này là tại vì lúc đó là mình chỉ đang gọi là phòng ngừa cái sự mà phù nề thôi, cho nên bác nói là cho đến khi mình bị phù nề thì lúc đó thì mình mới biết được là một cái hiệu quả điều trị là nó kéo dài cho mình được trong bao lâu. Mà bác nói là nó lạ lắm, có khi là 10 năm sau mới bị phù nề lận, chứ không phải là sẽ bị phù nề liền ngay sau đó sau phẫu thuật ạ. Yes. And even in sport or after normal surgery, look there, I have here artificial knee, and 2 years ago, and I have only 5 days post-surgery edema. Boy, compressive bandage, manual lymph drainage, I do it for my own and received by physiotherapists, and I have no problems. After 14 days, I have 130 degrees flex, it's no problem. And it works without, but it shortens the rehabilitation. And it's also a question of insurance. They have to pay the surgery and all, and so we reduce the costs.
Dạ, và bác nói là cũng phải tùy trường hợp, tùy vấn đề nữa. Bác lấy ví dụ là cái đầu gối này là bác thay đầu gối, khớp đầu gối vào 2 năm trước, thì sau đó là cũng bị phù nề khoảng 5 ngày. Thì sau đó khi mà mình điều trị này nọ thì nó hiện tại là nó ổn. Cho nên cái việc mà bao lâu sẽ phù và phù trong bao lâu là nó tùy thuộc vào chứng bệnh nữa ạ. And so in the western part of the world, it is very common that physiotherapists or sport physiotherapists, after accident in sport, football or what else, Qatar, they do composite bandage and manual lymph drainage, and also they have this intermittent pneumatic compression to reduce the pain, to reduce the swelling that the sportsman is in short time is in the equip. Yeah. So no need. Yeah, it's not chronic problem, but it increases the effect. It shortens the rehabilitation, and that therefore it is nice. It is expensive, of course, because after surgery, it normally is after 10 or 40 days it recovers, of course. But if you want to shorten the time of swelling and pain, complete decongestive physiotherapy is excellent. Yeah. Only I have days swelling and less pain, less drugs, and after 10 days, 130 flex. Dạ, và giống như là cái phương pháp mà thoát dịch hoàn chỉnh hệ bạch huyết, cũng như là phương pháp mà băng nén và cái máy nén trị liệu IBC, mình có thể dùng cho nhiều trường hợp để mà giải tỏa, phục hồi cơ ở những cái vùng mà mình bị chấn thương, hoặc là những cái vùng sau phẫu thuật. Bởi vì đằng nào sau bất cứ phẫu thuật nào thì mình cũng sẽ cần phải phục hồi chức năng thì những cái liệu pháp này nó đều hỗ trợ cái việc mà phục hồi chức năng rất là tốt. Bác nói là ví dụ như là các anh khoa ta đá banh chẳng hạn, các anh kiểu như là bị chấn thương về cơ, bị căng cơ các thứ, thì ngay cả cái liệu pháp mà thoát dịch này và cái máy trị liệu IBC đều có thể gọi là giúp các anh là phục hồi sau chấn thương của trận đấu nhanh hơn ạ. So, I think it was a nice, really very nice, intensive meeting with you. Are there any further questions? Dạ, thì hôm nay là giáo sư Oliver rất là vui khi mà được ở đây cùng mọi người nói về việc phù nề hệ bạch huyết. Và ngoài ra là mình còn câu hỏi nào để đặt cho giáo sư không ạ? Because not, we have some handout prepared here. If you are interested, take anamnesis, inspection, palpation, take it with you. And some information about the intermittent pneumatic compression. Dạ, và ở đây là bác có những cái thông tin sâu hơn, cho nên là các thầy cô, các bác và cũng như là các anh chị mình có thể lấy về để mà mình gọi là đọc thêm để về cái vấn đề phù nề hệ bạch huyết này ạ. So, come on for your time. Dạ, xin cảm ơn thời gian của tất cả mọi người ạ. I am coming back to Ho Chi Minh City. Yeah. Promised. Yeah. So, như vậy thì các thầy cô, các anh chị các thầy cô online có câu hỏi nào nữa không ạ? Dạ rồi. Dạ, các thầy cô dạ chị mời chị hỏi. Dạ. I have maybe the last question. Some of my patients, they are very afraid of lymphedema, but at the moment they don't have lymphedema. Yeah. So they asked me if they can wear the decompression gloves. There is no need. We have a study over this because we thought also as a prevention, it would be nice for medical stockings, compression garments of this way. It makes no sense because the problem is low level. And if you have no tissue swelling, you have no reaction from the compressive stocking. And if you have tissue swelling in the epiphyseal cylinder around the extremity, then you have an effect. But in this latent, in this low-level situation, you can't prevent the lymphedema, and therefore he was a little bit sad about. But because we want to prevent lymphedema, but
that only what with this La Comba study we figured out in Barcelona and Madrid was that 5 times manual lymph drainage after surgery, like I demonstrated, is sufficient to decrease the risk of developing of lymphedema, and therefore that is the only thing what we can do, what we can say today. And in very special cases, that is really very special by genital lymphedemas and complicated lymphedemas, we do microsurgery with lymphovenous anastomosis, but that is really high tech. You have to do special examination, and because it's under the microscope, and the lymphatics are a little bit thicker than the hairs, and to have anastomosis to the veins in the body in the lymphedema, it's really hard work. But we do it especially by genital lymphedemas, because it's a high problem with genital lymphedema. And then we can compensate for the patient. In addition to manual lymph drainage, because when you don't do in further times after this microsurgery intervention, you can't do manual lymph drainage, you have an occlusion. After 2 years, the lymphovenous anastomosis hasn't any uptake, and therefore you have to make sport with the lymphatic, and sport with the lymphatic is manual lymph drainage. Yes. Because most of my patients live far away, so after a long journey, a long travel, Yes. sitting in the car like this, Yeah, usually they develop a mild lymphedema. Yeah. So, So- maybe at the in If this it's instance, unsymmetric, if it's symmetric with the other arm, then it's the normal reaction of the tissue. Because we have warm conditions. But lymphedema every time is an unsymmetric. It's on the one side more, and then you have a low level of lymphedema. And then we have to think over. Then it's a tissue problem, and then it would be nice to have a medical stocking to prevent growing lymphedema, of course. So I think in the very early phase of the lymphedema, you can learn learn the Masha technique to That's it. prevent the minor lymphedema. Yeah, absolutely sufficient. Yeah. But when we have problem, so with lymphedema, then 10 days intensive, and then we manage, and then it's the result for all your life. You can stabilize, and you the half a year outpatient oncological clinic. So the patient has an increased quality of life. I would like to add, because it was a preventive question, similar to the stocking. We always say you can or even should do sport. Sport does not increase the risk for lymphedema, and it might even benefits it. So similar patients I have here in Vietnam, they often think they have to lean back and don't do anything. Yeah. I said, if you did yoga before, Absolutely. please do it That's again, right. please. In earlier times, there was the history of lymphology. They say, oh, no sport, you have to look for the arm. It doesn't matter. We have studies in Canada, in Montreal, at the Great Lakes with dragon boat race. And these females after mastectomia hasn't any lymphedema afterwards. They hasn't no problem, and they won the dragon boat race. As it's only 30 years ago, we thought, oh, be careful, the lymphedema, but it doesn't matter. It's stupid. But actually, the Masha technique could help because sometimes we have the serotonin of the breast after this after the surgery, so it's better for us to start early. But actually, in Vietnam and also at our hospital, there are very few physiotherapists. You can Yes, see of the course. staff, there's several people. Of course. So we cannot give the we cannot take care for all of the operated. Of course. And that is the situation like in Germany for 30 years. It's step by step. For 30 years, we haven't these competence, Yeah. of course. And then step by step, we have to look for the future to develop it. Yeah. And it's Yeah. also a question of insurance.
will insurance take over, or it's only private? And so we have to go step by step. Yeah. So actually, in Vietnam, we have met this situation very long, and sometimes they seek for medication, seek for the lymphovenous anastomosis, Yeah. like you already explained, but it's good and help for a very long time. But I myself usually explain to my patients that the mechanical massage and all other method could help for them. But actually, now we could understand that the physiotherapist is very important to Yeah, prevent the really. lymphedema. Because the machine is not able to increase the activity on the healthy side. Because you have, every time you have a response from the tissue as a physiotherapist, you feel, yeah, it is sufficient, it is working. And then in addition, the machine, it's excellent. So you can help by coming here to train for our physiotherapy and also the nurses, and after that we can give the guidance to the patients' relatives to help them to have the massage at home. One more thing, you can make the video. Go probably. through the social media, social network, in order to help us to increase the knowledge and also the Absolutely. skill for all of the people. Even in self-management. And so, Steve and me, we are a big company. We are 14 medical doctors in my company and 38 teachers. And we are able to develop also in English or probably in Vietnamese language, with the help of me, self-management clips for so actually internet, you can have the video, the guidance videos for the people. You can ask your staff to translate in Vietnam, in Vietnamese, in order to help us, and you can public on the YouTube, for example. After that, we have the link to help the others. And we are all sure, I'm lucky to work in lymphology, even for you every day. It's by the end of time is over. Today's today's conference. Actually, we have one of our vice director coming and leaving, but actually there's more than 100 participants online. So really? You can see it here. But unbelievable. Thank you for your time. Come on. So once again, thank you. We on behalf of our hospital, once again, thank you, Professor Oliver Goodtick, and also Steve Brando for coming here to share with us one of the very important issue to help to our patient. And once again, thanks your staff, very good interpreter. Not actually, it's very good. The Professor could agree with me. A very good interpreter. And once again, một lần nữa xin cảm ơn các thầy cô, các anh chị đã tham dự cái buổi sinh hoạt chuyên đề hôm nay. Một lần nữa thì chúng ta cũng sẽ thấy rằng là cái buổi sinh hoạt chuyên đề hôm nay rất là bổ ích, và từ đó chúng ta sẽ cố gắng là sẽ phát triển cái vấn đề này. Đặc biệt là chúng ta đã tìm thấy con đường đi cho các cái bệnh nhân mà đã phù, đặc biệt là những bệnh nhân phù mãn tính mà em rất là sợ. Bởi vì hiện nay đối với những bệnh nhân phù mãn tính của em thì không có còn cách nào để mà em ấy được, thậm chí mang vớ nó cũng ý nghĩa gì khi mà phù nó đã bị sơ hóa về vậy và hiện tượng dày da, thì coi như là em không cách nào em làm em giúp được bệnh nhân. Thậm chí là nhiều người đã gọi là bị tàn tật luôn, thật sự là có mà không thể nào sử dụng được các cái chi. Cho nên đây cũng là một trong những vấn đề mà có thể mà để cải thiện tình hình rất là sớm. Và cũng như là các thầy cô, các anh chị có thể thấy rằng giáo sư Tuyết Anh đã rất là quan tâm, là em đã biết là cái tình hình của mấy. Chứ cũng hy vọng rằng anh Triều cũng như là các cái nhóm làm việc của physiotherapist chúng ta là sẽ cố gắng là phát triển các cái kỹ thuật, đặc biệt là có thể là đối với lại các cái vấn đề về tuyến vú, sau phẫu thuật tuyến vú, các anh chị có thể hướng dẫn bệnh nhân những bài tập massage rất là sớm để làm giảm cái tụ dịch, cũng như là làm giảm cái phù này, cái mô vú, nó làm giảm cái sự làm thương, cũng như là vấn đề thẩm mỹ, đặc biệt là đối với những cái bệnh nhân mà tái tạo. So once again, I talk to our colleagues and also our staff here. Once again, it's very helpful for you to come here to share with us. Nice. And I share one of
some point of views about how to develop the technique here for our staff to take care for the after surgery for the breast cancer patient and for the chronic lymphedema patient also. Of course. Yeah. Before we don't know how to help them. Yes. Sometimes the chronic is swelling a lot. They lose the function of the arms or legs, and after that it's very hard because they have the fibrosis and also the hardening of the skin. So it's very upset about this. Yeah. But I hope that in very near future you come back to Hanoi and Ho Chi Minh City to help to increase the technique to our staff here and to help for our patient. Once again, thank you very much. Thank you for your accompany us. Thank you for your excellent translation. Thank you for your time. See you again. Bye bye. Recording stopped.